Tay đâu trời. Qua đấy. Đúng bên cạnh mà, đi đâu xúc gì đây? Xúc thử xem được không? Chưa rồi, đống bên cạnh dễ hơn này. Cái này, đấy, đấy. Chơi đi em ơi. Xúc đi. Xúc đi, được đấy. Thôi. Tiếp xúc liên tục à? Xem cái mà được nhiều thì đi. Tôi qua cho khác đổ. Kiểu cát cơ dễ nhất. Cậy xe. Mấy mốt mơ cũng cậy được xe thì cũng mơ. Không đổ này đấy, múc đổ này. Múc đổ này. Lùi lại múc cái bên kia kìa, mới đổ được. Em bù lại. Rồi, em múc vào đấy. Đổ. Trượt. Thôi ra múc. Anh em quay phát đổ. Đi đi. Đi à. Gì em quay đổ. Mở được. Thôi ra xúc tiếp đi em ơi. Ra xúc tiếp đi. Từ từ cho một viên vào đây nhá. Từ từ xong đổ vào. Từ từ cho đây đi. Cho kia đây xong rồi cho. Ra xúc ra đồng kia xúc đi em ơi. Nó nặng quá. Ra đồng kia đi em ơi. Ra đồng kia, ra đồng xúc đi, xúc liên tục vào nhanh lên. Mới được 3 phút thôi, ra đồng kia xúc đi. Ra đồng kia kìa. Nặng quá. Cứ bổ đi. Xúc đi. Tiếp liên tục à? Hôm ra cái đống kia anh chỉ kìa, đống sau em đây. Đặt cho nó phát đấy, quay cái xúc xong rồi cắt. Xúc đi. Thế anh kiểu gì? Cát cho dễ này, quay lại một cát. Thôi không nhặt ra. Xung sau lên Hùng ơi, xong lên đi.
gọn và đi to tè tè là kia xe là chưa phải. Chỉ con động dọn gọn vào cao lên. Cao lên. Dọn cái đường đi của cái lầu xe. khác đi, lầu cho khác đi. Xúc đi. Không đổ vào xe kia nữa, xúc được không? Xúc liên tục vào. Liên tục đi, liên tục vào, bơi đi. Liên tục đi, nữa đây, mạnh này. Thôi,